Vụ bê bối kết hôn bí mật của Triệu Lệ Dĩnh lại nổ ra. Những tương tác thân mật hơn với Triệu Đức Ân đã được tiết lộ và người hâm mộ chúc họ mọi điều tốt đẹp nhất. Triệu Lệ Dĩnh và đạo diễn Triệu Đức Âm làm dấy lên đồn đoán về cuộc hôn nhân bí mật của họ vì những tương tác thường xuyên của họ. Từ việc ủng hộ nhau trên thảm đỏ cho đến trao micro trong các cuộc phỏng vấn, người đàn ông được khen ngợi là chỉ để mắt đến cô. Và người hâm mộ thậm chí còn chỉnh sửa những khoảnh khắc hai người có cùng một cử chỉ hòa hợp. Triệu Đức Ân công khai khen ngợi Triệu Lệ Dĩnh tồn tại chính là diễn xuất. Nhưng cả hai bên đều chưa từng lên tiếng phản hồi về tin đồn tình cảm. Sau khi Trần Hiểu ly hôn, nhiều người hâm mộ chính phú đã kêu gọi anh tái hợp với Triệu Lệ Dĩnh. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh gần đây đã vướng vào bê bối kết hôn bí mật và bị phát hiện có mối quan hệ thân thiết với nam đạo diễn Triệu. Khi sự việc ngày càng nghiêm trọng, những tương tác thân mật hơn giữa hai bên đã được tiết lộ. Vụ bê bối giữa hai người bắt đầu từ một bức ảnh chụp chung tại một bữa tiệc. Triệu Lệ Dĩnh dẫn theo em họ và Triệu Đức Ân tới dự tiệc. Cả hai đều trông rất thoải mái, ngôn ngữ cơ thể của người đàn ông cũng cho thấy mối quan hệ của họ rất tốt. Sau đó, người hâm mộ đặt ra câu hỏi. Nếu Triệu Lệ Dĩnh đang nói chuyện công việc với đạo diễn, tại sao cô lại dẫn theo em họ mình? Người trong cuộc cũng tiết lộ rằng anh họ của Triệu Lệ Dĩnh không phải là trợ lý của cô. Có lẽ, như người gặp họ đã nói, hai người không đến đây để nói chuyện công việc. Người hâm mộ Triệu Lệ Dĩnh cho biết họ có ấn tượng tốt với Triệu Đức Âm vì tại buổi họp fan hâm mộ về trái tim của Kiều Yến Kỳ ở Nhật Bản. Giới truyền thông đã trực tiếp hỏi Triệu Lệ Dĩnh rằng cô có từng như Kiều Yến hay không, và Triệu Đức Âm đã ngay lập tức ra mặt giải cứu cô. Trên thực tế, sự quan tâm của Triệu Đức Ân dành cho Triệu Lệ Dĩnh còn vượt xa hơn thế nữa. Ví dụ, khi hai người cùng nhau đi dự thảm đỏ liên hoan phim quốc tế Singapore, Triệu Đức Ân thấy Triệu Lệ Dĩnh đi xuống cầu thang khó khăn nên chủ động giữ cổ tay Triệu Lệ Dĩnh. Khi lên cầu thang, anh cũng nhắc nhở Triệu Lệ Dĩnh phải cẩn thận khi hai người phỏng vấn. Triệu Đức Ân sẽ chủ động đưa micro cho người dẫn chương trình, tỏ ra chu đáo hơn người dẫn chương trình. Trong thời gian ra mắt tâm tư của Kiều Hân, hai người thường xuyên cùng nhau tham dự buổi ra mắt phim, lần nào cô cũng có thể cảm nhận được sự quan tâm của anh dành cho Triệu Lệ Dĩnh. Khi Triệu Lệ Dĩnh nhìn đi nơi khác, Triệu Đức Âm lại nhìn về phía Triệu Lệ Dĩnh. Khi Triệu Đức Ân nhìn Triệu Lệ Dĩnh cúi đầu. Đức Âm chỉ có Triệu Lệ Dĩnh. Sự lịch lãm của Triệu Đức Ân cũng đã ảnh hưởng đến người hâm mộ của Triệu Lệ Dĩnh. Một người hâm mộ đã biên tập một cảnh hài hước của hai người trong buổi ra mắt. Khi chụp ảnh tập thể với khán giả, Triệu Lệ Dĩnh đã giơ tay hình chữ IV và Triệu Đức Âm cũng làm theo. Triệu Lệ Dĩnh duỗi chân ra, Triệu Đức Âm cũng duỗi chân ra. Sau đó, Triệu Lệ Dĩnh ngồi xổm xuống, duỗi tay ra. Triệu Đức Âm lập tức cũng làm theo. Trong mắt cư dân mạng, nếu họ không chú ý đến nhau trong thời gian thực, làm sao họ có thể đồng điệu đến vậy? Người ta nói ánh mắt và tiềm thức là thứ khó lừa gạt nhất. Thái độ của Triệu Đức Ân đối với Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh cho điều này. Khi chụp ảnh chung, anh luôn đứng cạnh Triệu Lệ Dĩnh. Vô thức nghiêng người về phía cô, đôi mắt anh thường nhìn về phía cô. Khi Triệu Lệ Dĩnh nhìn anh, cô lập tức phản ứng lại. Một số người sẽ nói rằng đây chỉ là sự đánh giá cao của một đạo diễn nam dành cho một nữ diễn viên xuất sắc. Thật vậy, Triệu Đức Ân đã nhiều lần bày tỏ lòng cảm kích của mình đối với Triệu Lệ Dĩnh. Triệu Đức Ân từng nói, sự tồn tại của Triệu Lệ Dĩnh chính là diễn xuất, cô ấy có thể chịu được những cảnh quay cận cảnh và mọi cảnh quay trong quá trình quay phim. Trong một cuộc phỏng vấn khác, Triệu Đức Ân khen ngợi Triệu Lệ Dĩnh là một diễn viên rất tài năng. Ông cũng cho biết Triệu Lệ Dĩnh không thích nói nhiều, nhưng những nhân vật cô thể hiện đều rất hiện đại. Có thể nói, Triệu Đức Ân đã bày tỏ sự cảm kích của mình đối với Triệu Lệ Dĩnh ở mọi phương diện. Mặc dù Triệu Lệ Dĩnh thực sự là một diễn viên hiếm có và xuất sắc, nhưng sự quan tâm của Triệu Đức Ân dành cho Tân Chỉ Lỗi, một nữ chính khác trong trái tim của Kiều Yến, lại kém xa so với Triệu Lệ Dĩnh. Triệu Đức Ân dành cho Triệu Lệ Dĩnh,
cho rằng Phùng Tiểu Cương đã xóa rất nhiều cảnh của Triệu Lệ Dĩnh trong Nghề Hoa Hướng Dương, điều này thật đáng tiếc. Nhưng Triệu Đức Ân đã thể hiện Triệu Lệ Dĩnh một cách trọn vẹn nhất. Có thông tin cho rằng Triệu Đức Ân hơn Triệu Lệ Dĩnh 4 tuổi. Ông đã giành được nhiều giải thưởng trong nhiều năm nhưng vẫn chưa kết hôn. Khi thấy bài viết của hai người trở thành xu hướng tìm kiếm, một số người hâm mộ cũng khen ngợi Triệu Đức Ân vì gu thẩm mỹ tốt và sự kết hợp hoàn hảo của anh và chúc họ mọi điều tốt đẹp nhất. Tất nhiên, đây đều là suy đoán của fan chính phú. Phía Triệu Lệ Dĩnh và Triệu Đức Âm vẫn chưa lên tiếng phản hồi. Có lẽ hai người họ chỉ là những người bạn đời bình thường và không cần phải thêm thắt quá nhiều kịch tính vào mối quan hệ của họ chỉ vì một bữa tiệc. Cảm xúc là vấn đề riêng tư. Trước khi các bên liên quan phản hồi, mọi suy đoán giờ, chúng ta hãy tập trung nhiều hơn vào tác phẩm của hai người. 02. Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ vắng mặt tại lễ trao giải Hoa Biểu, đạo diễn nổi tiếng tiết lộ sự thật, Huỳnh Hiểu Minh đã dự đoán trước. Khi sự kiện thảm đỏ tập trung vào bờ biển phía Tây Thanh đảo, sự vắng mặt của Triệu Lệ Dĩnh đã thống trị các tìm kiếm nóng trong suốt 12 giờ. Artiso 20 chưa được phát hành khiến cô không đủ điều kiện để được đề cử. Nhưng ban tổ chức đã sử dụng các đoạn clip nổi bật của cô để tạo đà. Cô ấy đã chọn quay một bộ phim về xóa đói giảm nghèo ở những cánh đồng lúa. Huỳnh Hiểu Minh đã dự đoán từ lâu. Chiến trường của diễn viên luôn là trước ống kính máy quay. Sự vắng mặt được lên kế hoạch cẩn thận này bất ngờ gây ra một cuộc thảo luận trên toàn quốc về giá trị của các diễn viên. Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ vắng mặt tại lễ trao giải thật, Huỳnh Hiểu Minh đã dự đoán trước. Khi sự chú ý của thảm đỏ đổ dồn về bờ biển phía Tây Thanh đảo, một nhân vật vắng mặt bất ngờ trở thành tâm điểm chú ý của dư luận. Ghế của Triệu Lệ Dĩnh vẫn bỏ trống tại lễ trao giải Hoa Biểu nhưng lại thống trị danh sách tìm kiếm hot trong suốt 12 giờ. Lễ trao giải tưởng chừng như bình thường này bất ngờ phá vỡ quy tắc sinh tồn của ngành giải trí. 1. Sự mất tích của Lê Hạo Tú Bình. Trong đoạn phim chính thức về sự xuất hiện tập thể của đoàn làm phim Điều 20, Mã Lệ và Cao Diệp Sánh bước bên nhau, trái ngược với sự vắng mặt của Triệu Lệ Dĩnh. Nam diễn viên này, người đã đóng góp 15 phút cảnh người mẹ mù khóc trong phim, đáng lẽ phải là tâm điểm chú ý. Nhưng thực tế còn tàn khốc hơn kịch bản rất nhiều, bộ phim Điều 20 chưa ra mắt không đáp ứng được yêu cầu của giải thưởng Hoa Biểu. Triệu Lệ Dĩnh thậm chí rút gọn. Điều thậm chí còn ấn tượng hơn nữa là video quảng cáo của ban tổ chức đã chọn chiếu những điểm nổi bật của cô. Kiểu hoạt động sử dụng máy quay để tạo đà nhưng lại loại trừ người khác này rất giống với trò chơi trao đổi tài nguyên phổ biến trong ngành giải trí. Trong khi khán giả liên tục được chứng kiến diễn xuất tuyệt vời của Triệu Lệ Dĩnh trên sóng truyền hình trực tiếp, thì thực tế cô đang ở cánh đồng lúa Mẫn Hầu, Phúc Kiến. Quay bộ phim xóa đói giảm nghèo ở người xây thành phố với khuôn mặt 1. 2. Các quy tắc sinh tồn đằng sau giải thưởng. Quy tắc tuyển chọn giải thưởng Hoa Biểu luôn là vấn đề tế nhị. Chu kỳ tuyển chọn 2 năm một lần và tiêu chuẩn khắt khe chỉ có 2 người được đề cử khiến giải thưởng quốc gia này trở thành chiến trường cho các diễn viên. Mã Lệ và Huệ Anh Hồng. Những người đang cạnh tranh cho giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất năm nay, đã chứng minh được sự ưu ái của ban tổ chức. Trong khi người sau mang nặng tính chất kể chuyện dân tộc. Sự lựa chọn này khiến Triệu Lệ Dĩnh rơi vào tình thế khó xử. Bộ phim Nghề Hoa Hướng Dương có sự tham gia của bà tập trung vào số phận của con người trong quá trình đô thị hóa. Nó không phải là chủ đề chính đủ lớn và cũng không có khả năng đảm bảo doanh thu phòng vé như một bộ phim bom tấn thương mại. Thay vì trở thành Á quân tại một lễ trao giải, tốt hơn hết là bạn nên trau dồi vai trò của mình trong đoàn. Lựa chọn này có vẻ bất lực, nhưng thực ra lại phù hợp với nguyên tắc sinh tồn của ngành. 3. Lời tiên đoán của Huỳnh Hiểu Minh đã thành sự thật. Bài phát biểu nhận giải của Huỳnh Hiểu Minh tại lễ trao giải Hoa Biểu cách đây 5 năm giờ đây giống như một lời tiên tri. Chiến thắng chỉ là sự khởi đầu. Khi được hỏi về ý kiến của anh sau hậu trường về sự vắng mặt của Triệu Lệ Dĩnh, nam diễn trả lời một cách đầy ẩn ý, về chiến trường của diễn viên luôn là trước ống kính máy quay.
Triệu Lệ Dĩnh hiển nhiên hiểu rõ điều này. Năm 2025, cô đã từ chối 5 chương trình tạp kỹ và 3 hợp đồng quảng cáo cao cấp, và dành 300 ngày một năm cho đoàn làm phim. Trong thời đại mà lượng truy cập lên ngôi, phương pháp ngu ngốc này đã đạt điểm đao bần trung bình là 8,2, cao hơn gần 2 điểm so với các diễn viên đứng đầu cùng kỳ. Trong khi những người khác đang cạnh tranh về nhan sắc trên thảm đỏ, cô lại chọn cách nói chuyện với chiếc áo đa crôn đã ố vàng trong The City Builder. 4 âm mưu của sự vắng mặt. Tiết lộ của đạo diễn Vương Triệu Đạt đã hé lộ câu trả lời cuối cùng. Mặc dù giải thưởng Hoa Biểu không phân biệt vai chính và vai phụ nhưng vẫn luôn ưu ái những diễn viên chính có vai diễn quan trọng hơn. Đoàn của Triệu Lệ Dĩnh đã biết trước tình hình này để tạo ra chủ đề. Chiến lược tiến thoái lưỡng nan như này không những tránh được sự đối đầu của dư luận với Mã Lực mà còn củng cố hình ảnh một nhân vật quyền lực của ông. Sự vắng mặt được lên kế hoạch cẩn thận này bất ngờ gây ra một cuộc thảo luận trên toàn quốc về giá trị của các diễn viên. Một số cư dân mạng đã phát hiện thông qua số liệu thống kê rằng trong số những người được đề cử giải thưởng Hoa Biểu trong 3 năm qua, tỷ lệ diễn viên xuất thân từ phim truyền hình đã tăng vọt từ 12% lên 37%. Khi ranh giới giữa phim ảnh và truyền hình dần mờ nhạt, sự chuyển mình của Triệu Lệ Dĩnh có thể là đỉnh điểm của sự thay đổi trong ngành. Ngành công nghiệp giải trí chưa bao giờ thiếu những nữ hoàng thảm đỏ. Nhưng có rất ít diễn viên có thể trở thành chuẩn mực của ngành. Sự vắng mặt của Triệu Lệ Dĩnh giống như một tấm gương, phản ánh logic thương mại của việc lựa chọn giải lực. Trong khi Huỳnh Hiểu Minh và nhiều người khác vẫn còn đang nói về sự khởi đầu, một số người đã bắt đầu một hành trình mới.